One Piece 1126 Prediction Dragon tham chiến. One Piece Chapter 1126 đang sắp ra lò, và tất nhiên là những đôi dép đang làm tốt vai trò của nó hơn bao giờ hết. Như một lẽ thường tình, cứ tới 2 ngày, thứ ba và thứ tư là y như rằng người nhà đổ xô lấy dép ra, lót hóng chapter mới. Tuy không phải được truyền lại từ thời cha ông, nhưng không ít độc giả vẫn luôn giữ gìn. Quả là một truyền thống tốt đẹp phải không nào? Quay lại với nội dung của video. Hãy cùng điểm qua những sự kiện nóng hổi đã xảy ra và cùng dự đoán những diễn biến tiếp theo cùng One Piece Discovery nhé. Chương trước của One Piece, chúng ta đã chứng kiến sự ra đi của một bồ lão khi dù đã sống sót sau trận chiến với không một vết thương, nhưng Thánh Jay Garcia Saturn vẫn phải ngưng vai diễn của mình sau màn hành quyết bí ẩn của trùm cuối bộ truyện. Đồng thời, người hâm mộ cũng được thấy Thánh Figarland Garling lên nắm quyền mũ lão tinh. Và cùng với đó, quân cách mạng đang chuẩn bị cho nước đi tiếp theo của họ. Tất nhiên, tất cả các tình tiết này vô cùng quan trọng và có thể sẽ tiếp tục trong chapter 1126 của One Piece. Chính điều này làm cho người hâm mộ háo hức chờ đợi. Chapter 1126 của One Piece rất có thể sẽ tiếp tục với tình hình ở Marijoa khi họ đã hoàn toàn bị cô lập. Chúng ta đều biết rằng quân cách mạng đã thực hiện kế hoạch này trước khi tấn công vùng đất Thánh Marijoa. Họ đã phá hủy các kho lương thực của Thiên Long Nhân. Nó đã vô cùng hiệu quả khi Marijoa hiện không có gì để ăn. Bình thường, họ sẽ đơn giản là nhận thực phẩm từ các vùng khác trên thế giới. Tất nhiên toàn là của ngon vật lạ. Tuy nhiên, quân cách mạng đã lên kế hoạch cản trở vấn đề này. Họ đã bố trí các toán quân đi phá hủy toàn bộ thực phẩm trên đường đến, không để cho tàu nào có thể đi qua. Cơ bản là, tất cả các tuyến đường vận chuyển đến vùng đất Thánh Marijoa đã bị chặn bởi các chỉ huy của quân cách mạng. Có nghĩa là người dân ở Marijoa sẽ thực sự phải đối mặt với nạn đói. Điều này cũng đồng nghĩa với việc Dragon thực sự muốn dụ các chỉ huy của Thiên Long Nhân ra khỏi vùng đất Thánh Marijoa. Hành động đó là cần thiết vì ông thực sự muốn phá hủy trật tự hiện tại của Thiên Long Nhân và khiêu chiến với họ. Đúng như lời Dragon đã nói, cuộc chiến thực sự của chúng ta bắt đầu khi Hiệp sĩ Thánh xuống tay. Người hâm mộ biết rằng Hiệp sĩ Thánh, một đơn vị tinh nhuệ trong hàng ngũ Thiên Long Nhân, sẽ sớm xuất hiện và hành động, và chương này có thể sẽ thể hiện điều đó. Hiện tại, người hâm mộ chưa biết nhiều về thành viên của Hiệp sĩ Thánh. Người duy nhất họ biết là Thánh Figarland Garling, người từng là thủ lĩnh của tổ chức này. Tuy nhiên, giờ đây Thánh Figarland Garling đã được thăng chức lên vị trí Thánh mạng khoa học và phòng thủ. Ông có thể không còn giữ chức thủ lĩnh của Hiệp sĩ Thánh nữa. Điều này có nghĩa là mọi thứ sẽ khác đi rất nhiều trong thời gian tới. Người hâm mộ sẽ phải chờ để thấy trật tự mới của Hiệp sĩ Thánh và hy vọng Chapter 1126 của One Piece sẽ tiết lộ điều đó. Chương sắp tới có thể sẽ giới thiệu từng thành viên của Hiệp sĩ Thánh khi họ chuẩn bị rời vùng đất Thánh Marijoa và đối đầu với quân cách mạng trong trận chiến. Đây là điều mà người hâm mộ rất mong đợi, đặc biệt vì các thành viên gia đình của Shanks có thể cũng là thành viên của Hiệp sĩ Thánh. Nếu điều này thực sự xảy ra, khả năng một thủ lĩnh mới của Hiệp sĩ Thánh cũng sẽ được chọn. Mình mạnh dạn đoán chính là nhân vật có dáng người giống Shanks, được giới thiệu trong trang cuối của Chapter 1121. Mình từng làm video short về các cặp đấu có thể xảy ra ở trận chiến cuối dựa trên bức hình này. Và tới hiện tại, nó gần như đã dần trở thành sự thực. Bạn nào chưa xem video đó thì nhớ xem nhé. Tại thời điểm đó, mình chưa nghĩ đến viễn cảnh Garling rời ghế thủ lĩnh, nhưng vẫn cho rằng kẻ này phù hợp đối đầu với Dragon nhất. Vì đơn giản là hắn mạnh hơn Garling vì hắn trẻ hơn nữa còn nằm trong khung tranh đối xứng với thủ lĩnh quân cách mạng. Nhưng với diễn biến của hiện tại, việc kẻ này lên nắm thủ lĩnh Thánh Hiệp sĩ đã dần trở thành hiện thực. Thủ lĩnh quân cách mạng chiến thủ lĩnh Thánh Hiệp sĩ. Quả là một trận đấu chất lượng mà ai cũng mong ngóng phải không nào? 10 điểm! 10 điểm! Dự đoán tiếp theo, Dragon và quân cách mạng chuẩn bị cho cuộc chiến. Monkey D. Dragon không thể ngồi yên được nữa. Chapter 1126 của One Piece chắc chắn sẽ tập trung vào Dragon. Người hâm mộ đã rất mong chờ Dragon ra tay hành động, và giờ là thời điểm thích hợp để ông làm điều đó. Dragon là một chiến binh vô cùng mạnh mẽ. Mặc dù chưa từng được tác giả thể hiện trong bất kỳ chương truyện nào về sức mạnh của ông, nhưng thông qua màn trình diễn của Garp và Luffy, bất kỳ người hâm mộ nào cũng chắc như đinh đóng cột rằng nhân vật này rất bá đạo, thậm chí là còn hơn cả hai nhân vật kia. Không lý nào có chuyện đời ông nội mạnh, đời con cũng mạnh, nhưng đời cha lại đúng không các bạn? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Và đi kèm với đó là sự trông ngóng của người hâm mộ về một trái ác quỷ xứng tầm cho nhân vật mạnh mẽ này. Trái rồng phương Tây, trái thần mưa, trái chim sấm và trái mãng xà Amaru, một sinh vật thần thoại. Rất nhiều những giả thuyết và minh chứng hay đã được các kênh lớn về One Piece thực hiện. Khả năng cũng dần được làm rõ trong những chương tiếp theo này.
Dragon là một người rất tính toán. Ông chỉ hành động khi thời cơ đến. Đó là lý do tại sao người hâm mộ đã phải chờ đợi nhiều năm để thấy Dragon thực sự làm điều gì đó. Giờ đây, Dragon tin rằng thời cơ đã đến để tấn công, và ông đã một lần đánh vào chính phủ thế giới. Ông đang chờ đợi họ xuất hiện trên đại hải trình, nơi ông dự định sẽ tiêu diệt họ trong trận chiến một lần và mãi mãi. Quả là những diễn biến hấp dẫn phải không nào? Hãy cùng chờ xem tác giả sẽ cho chúng ta xơi món nào trước nhé. Trên đây là những dự đoán của One Piece Discovery về những diễn biến tiếp theo trong chapter 1126. Hy vọng mang lại những thông tin hữu ích và thú vị cho các bạn giải trí. Và vì đây là những suy nghĩ cá nhân, nên nếu có ném đá thì các bạn ném nhẹ tay nhé. Mong nhận được những đóng góp ý kiến cá nhân của các bạn dưới phần comment của video. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.